Take one. Take one. What are you doing? I don't know. Okay. Yeah, I You know? Cô nói lại từ đầu đi. Okay. do my cheeks. Hey guys, welcome to my channel. My name is Thảo Nhi and this is Glam with Trish. Glam Trish. Ngày hôm nay thì Trish với Nhi như hôm trước đã có up trên Instagram story là hai đứa mình sẽ làm một cái makeup video và trả lời câu hỏi của mọi người về cuộc sống của hai đứa mình. Của fashion, tất cả mọi thứ Everything. Tại vì mình cũng receive được khá là nhiều câu hỏi thì Trisha và Nhi cũng sẽ cố gắng trả lời as much as possible nhưng không có thể hết được. Thì có gì các bạn thông cảm nhé. Yeah, okay, so hôm nay mình sẽ get ready with each other, là kiểu mình sẽ cho các bạn những cái skincare gì mình dùng cùng nhau, những cái gì mà Trisha thích dùng, những cái gì Nhi thích dùng, xong rồi mình make up, xong rồi trong thời gian đó mình sẽ trả lời câu hỏi của các bạn. For Q&A. Okay, alright, let's get started. Nhưng thường ấy mọi người cũng hay hỏi Nhi là Nhi dùng cái gì thì Nhi dùng cái Paula's Choice này. Tại vì cái này không biết là gì được không, nhưng cái này là Nhi dùng để cho protect kiểu mặt or sun ấy, kiểu mặt Sunscreen. Sunscreen đúng rồi. Trong nắng. Đúng kia trong nắng, tại Việt Nam nó nắng lắm. Xong rồi Trish với lại Nhi xài chung một cái moisturizer là cái Clinique Dramatically Different Hydrating Jelly. Tại vì đây là sản phẩm có gì đâu? I don't know. I don't know. Thì cái này là cải tiến hơn của kem vàng rất là nổi tiếng của Clinique mà rất là nhẹ mà. I think it's really good. Nhi thường Nhi dùng cả hai cái luôn ấy, Nhi dùng cái này. Xong rồi Nhi cũng cảm thấy Nhi chưa đủ, Nhi dùng thêm cái này nữa và cái này Nhi rất là yêu thích. Cái kem cũng là kem moisturizer của Clinique, nó rất là nice. Focus. Kiểu anh Huy và Nhi everyday dùng cái này. At the moment yeah. Yeah, the Guerlain. Yeah. Trish với Nhi đang xài cái Guerlain này nhưng mà actually á là ở Việt Nam nó hơi cái kem nền Guerlain này nó hơi trắng hơn so với da của Trish. Cho nên là thường Trish phải mix thêm một cái kem nền tối màu hơn. Để với Nhi thì cái này ok. Nhi dùng L'Essential Guerlain này số 3N. Yeah, 3N là màu nền Guerlain tối nhất. Ok. Đúng, tối nhất. Chúng mình ra kiểu tan quá, đen quá. Rồi câu hỏi đầu tiên đi. Rất là hay và rất là nhiều bạn hỏi Trish với Nhi chung một câu hỏi này, đó là làm sao hai đứa mình quen nhau, biết nhau khi nào, biết nhau như thế nào và first impression của hai đứa là gì? Đây câu hỏi đấy đúng không? Ok, trả lời câu hỏi đấy trước. Ok, thì chúng mình quen nhau chắc cũng bây giờ gần 1 năm. Mình quen nhau năm trước. Actually là Trish follow chị Nhi rất là lâu rồi. Thế à? Yeah, I didn't know. Yeah, không biết, như thế ảnh như tìm thấy Trisha trên Instagram. Okay. And như tìm thấy Trisha trên Instagram chắc qua Albert. Yeah, maybe Albert. Xong rồi như thế kiểu ảnh đẹp, tại vì Nhi cũng chưa thấy influencer nào ở Việt Nam mà có cái gu hình ảnh mà cũng giống như Nhi ở bên Tây ấy. Thì Nhi rất là thích cái Instagram của Trisha. Trish với Nhi chat trên Instagram rồi xong rồi một ngày Nhi kêu là I'm gonna go back to Vietnam for like sometimes, kiểu như về Việt Nam để Nhi move về Việt Nam ấy. Lúc đầu là chị Mi về Việt Nam trước chơi thôi. Xong rồi ok let's meet. Rồi Trish với chị Nhi mới hẹn nhau đi ăn Hana Barbecue, right? Ăn barbecue. Hana Barbecue and thấy chị Nhi biết rồi ok. First impression là đẹp giống trong hình. Cause like you never know. Đập vào chết bây giờ. First impression của Nhi là gì? First impression là kiểu như mọi người nhìn thấy Trisha trên Instagram thì rất là serious đúng không? Yeah, you know? Sao nhìn ngoài đời mọi người kiểu điên dã man. She's so crazy, kiểu điên với cả rất là funny. Rồi kiểu bạn ấy nói tiếng Anh ấy, kiểu American slang kiểu like such a bitch, you know? Nhưng cái tưởng là Trisha đi du học ở bên Mỹ, tại vì tiếng Anh quá giỏi luôn á. Ok, câu hỏi tiếp theo là actually nó cũng giống như cái câu hỏi đầu tiên của Trisha. Điều gì đã mang hai chị đến với nhau? Instagram. Ok. Chiều cao cân nặng của hai chị ạ? Chiều cao của Trish là Trish cao 1m70. Bây giờ chắc nặng 52 kg I guess. Hồi lúc mà Trish ở bên Mỹ Trish rất là mập. Nhưng mà tự nhiên về đây cái kiểu như người top lại, hồi bên Mỹ mập lắm. Tại vì đồ ăn ở Việt Nam nó healthy, you know? Vừa mập vừa trắng. I don't know why. Nhi thì 1m68. 1m68 và cân nặng của Nhi nghĩ là cũng 54 cân đấy, hay 55 cân đấy. Alright, next question. Nhi dùng eyebrow của Innisfree nha các bạn. Innisfree. Trish rất là thích câu hỏi này là các chị thấy là influencers ở Việt Nam có những hạn chế nào so với các nước phát triển khác?
For example, Nhi nói cái point of view của Nhi thì là Nhi sống ở bên Đức đúng không? Thì Nhi trước đây Nhi làm influencer ở bên Đức cũng 4 năm rồi. Thì cái hạn chế ở Việt Nam là vấn đề là influencer ở Việt Nam ấy nó chưa phát triển như ở bên nước ngoài. Thì những cái brand, những cái người mà làm trong những trong cái brand thì người ta chưa có trân trọng và chưa có nhìn là influencer marketing là một cái gì quan trọng. Như ở bên Mỹ, for example, thì influencer marketing là rất bình thường luôn. Nó almost like saturated, kiểu không có chỗ cho nhiều cho influencer mới nào nữa luôn ấy. Nhưng ở Việt Nam thì em thấy như thế nào đấy? Em thấy thì nói chung tại vì thực ra cái môi trường này quá mới cho nên là mọi người chưa có thấy influencer như là một cái chain, như là một cái mắt xích, một cái môi trường marketing chẳng hạn. Tại vì đơn giản là bây giờ cái thời đại để kỹ thuật đã cao hơn rồi, tất cả mọi người đều có social media, mọi người dùng social media, đó là những cái mình nghe, mình thấy và mình nhìn mỗi ngày. Cái vấn đề ấy, mình quảng cáo một cái sản phẩm qua một cái A celebrity, một cái người nổi tiếng celebrity Việt Nam là gì? Thì celebrity là celeb á, celeb người nổi tiếng ở Việt Nam. Thì nó khác như là mình quảng cáo một sản phẩm với một influencer. Cái hiệu ứng nó sẽ tạo ra khác. Tại vì influencer nó sẽ gần gũi và nó thân thiện hơn như một người bạn thân của một người, mọi người nhìn follower, right? Tại vì nếu mọi người thực sự xem influencer thì mọi người sẽ cảm thấy, tại vì cái hình ảnh của celebrity nó quá xa rồi với thực tế của mỗi người, cho nên là khi mà influencers là cái chỗ chính giữa chị. Đúng rồi. Cái điểm giao nhau á, cho nên là nó gần gũi với mọi người hơn. Mình như là một bạn thân của các bạn mà. Mình là nước đang phát triển cho nên tất cả mọi thứ của mình đều mới, trong khi như ở Đức, ở Mỹ or whatever thì người ta đã cái thị trường này đã phát triển quá nhanh và quá mạnh và quá nhiều, cạnh tranh rất là lớn. Next question. Da nâu thì nên nhuộm tóc màu gì cho ngầu vậy chị? Thường như các bạn nhìn thấy hai chúng mình cũng khá là nâu, nhưng không biết là sao nhìn nhiều cạnh Trisha nhìn chung rất là trắng, nhưng rất là nâu actually. Because I'm tan. Thì như Trisha kiểu tóc kiểu highlight này, highlight với cả kiểu brown, kiểu sáng đúng không? Sáng. Nhìn chung rất là cá tính và kiểu đẹp á. Còn Nhi thì để tóc kiểu không nhuộm luôn, tóc natural như là tóc màu nâu đậm ấy, tại vì cũng không đen lắm. Thì nó cũng ok, nói chung là nó không có một kiểu tóc nào mà phù hợp nhất. Nó không có một cái màu tóc mà there's no rules. There's no rule, đúng There's no rules. Nếu mà mình ngầu ấy là ngầu trong trái tim ấy, còn ngầu bên ngoài thì nó khó lắm. You want the heart, man. Oh my god. Nếu một ngày Trish và Nhi yêu nhau thì anh Huy nghĩ, nếu mà anh Huy biết thì hai người nghĩ anh Huy sẽ phản ứng như thế nào? Love. Thì just các bạn ơi, các bạn hỏi những câu hỏi buồn cười thế. Trời ơi, Trish mới nói, Trish mới screenshot lại gửi chị Nhi thì Trish cười phát xít. Yeah. Xong rồi anh Huy he laughed, right? He just like laughed. Anh cười lắm luôn ấy. Xong rồi người yêu Trish kêu là thì lúc đó người yêu Trish sẽ qua quen anh Huy. Mình đổi người yêu nhau à? Let's switch, girls. Anh Huy chẳng nghĩ gì, anh Huy kiểu ok, go for it. Mà yêu ai mà yêu? Oh my god. Nghĩ cái gì? So crazy, it's so crazy. Oh my god. Trisha chỉ cho mọi người contouring như thế nào kìa? Trish cũng tốn rất là lâu để mà, có nghĩa là makeup is about learning your face. Tại vì mọi người phải biết là mặt mọi người đẹp ở chỗ nào, góc nào là góc đẹp, cái gì cần enhance, chứ không phải là nó không có một cái, thực ra nó không có một cái khuôn mẫu, nó có một cái base knowledge là sản phẩm nào để dùng làm cái gì, nhưng mà mọi người phải like what? Practice makes perfect. Kiểu như kiểu eyeshadow and like eyebrow pencil, mình cũng phải kiểu thử bao nhiêu sản phẩm mình biết được cái nào hợp với cả mặt của mình á. Then next question là what's your passion? As you know, passion của chúng ta là fashion. Nhi cũng kiểu đam mê fashion từ lúc Nhi nhỏ rồi ấy, tại vì bố mẹ Nhi cũng rất là thời trang. Right. Hai ba mẹ. Yo, my mom is like so, mẹ Trish thì không, nói chung là không có mặc nhiều đồ hiệu, nhưng mà đồ gì mẹ Trish mặc cũng đẹp. Yeah, right. Bởi vì bố mẹ mình cũng bố mẹ mình là influencer đấy, cũng kiểu ảnh hưởng Nhi rất nhiều. Xong rồi lúc Nhi nhỏ thì cũng hay mặc quần áo đẹp với Nhi đi học. Xong lúc mình xong mình lớn lên thì mình kiểu khai ra cũng thấy là cái thời trang nó quan trọng để mình sống lên một cái environment nó quan trọng thời trang ấy. Không phải lúc mà Nhi kiểu đi high school thì ngày nào Nhi cũng một bộ quần áo khác. Everyday Nhi sẽ phối trước một tuần là Nhi mặc cái gì, áo gì, quần gì, có màu khoác gì.
Nhưng không phải đi mua nhiều mà nó cứ kiểu mix and match với nhau á. Xong một cái áo khoác, một cái áo t-shirt có khi Nhi mặc 3 quần khác nhau. Ok, so một câu hỏi nữa Nhi cũng là quan trọng hiện tại ở Việt Nam là did you braces your teeth? Braces là kẹp răng, nghiền răng, kẹp răng. Các bạn có nghiền răng không? Thì Nhi có, Nhi niềng răng cả 4 năm. Thì bên Đức ấy, niềng răng nó rất là lâu tại vì nó rất là cẩn thận và người ta không bao làm nhanh như ở Việt Nam. Việt Nam có khi trong nửa năm hay một năm 2 năm là có một cái hàm răng rất là đẹp rồi. Và Nhi nghĩ là cái răng của mình là cái rất quan trọng luôn ấy, cái nụ cười của mình ấy, kiểu mình cười đi tỏa sáng and so on thì cái răng mình nó phải đẹp, you know. Chứ không có bao giờ, chứ không có niềng răng, chứ không niềng răng cho nên răng đẹp rồi nhá. Nhưng mà rất là kỹ, tại vì bố mẹ em rất kỹ trong việc chăm răng. Hồi nhỏ lúc nào cũng sáng đánh răng, trưa đánh răng, tối trước khi đánh răng. Rồi and then phải không có ăn kẹo, tại vì Trish có một cái thói quen là không thích ăn đồ ngọt, không bao giờ thèm trà sữa, không bao giờ thèm bánh kẹo or whatever. Yeah, like actually Nhi cũng lúc mà Nhi đeo khẩu răng ấy, thời đấy Nhi không bao giờ cười như là giờ. Hi. Are you two sister? No honey, we're twins. Yeah, so many people asking me, cũng mấy người cũng hỏi Nhi là are we sisters? No, we're not. We're twins. What? This is funny. This is funny. Oh my god. Câu hỏi đây. Ok. Nếu chị là con trai thì chị có thích người như chị Trish không à? Tao biết rồi, em đâu phải con trai đâu. Tại vì thật ra nếu Trish là con trai, Trish là thích Trish, you know. Thấy chưa, thích bản thân mình. Phải như thế mọi người. I love myself. I love myself. Love yourself. Sometimes, but I don't know. We have hard times, you know. Do my cheeks. Okay, one question. How is life in Saigon and what tips would you give for someone moving there? Wow, that's cool. Yeah, it's mostly on you because like you have to experience. Okay, câu hỏi là kiểu như làm sao chị cuộc sống ở Sài Gòn như thế nào và chị và chị có tips gì dành cho những người mà sắp chuyển về Sài Gòn sống không? Cuộc sống ở Việt Nam ở Sài Gòn ấy, Nhi rất thích, rất là như nói lúc nãy rất là sôi động, vibrant, sôi động, vui và con người đấy cũng rất là vui vẻ in general. Nhưng tất nhiên, tuy nhiên mình sống ở bên Tây, mình về Việt Nam thì culture nó shock. vẫn là khác biệt tại cái culture, cái mentality, cách cư xử ở Việt Nam rồi nó vẫn là khác, you know, thì những cái đấy như về Việt Nam Nhi cũng phải học rất là nhiều và cũng phải change rất là nhiều. Thì những cái gì mà Nhi nghĩ là mình nên thay đổi ở Việt Nam là mình Nhi là một người rất là open, rất là thoải mái. Nhi sẽ ra ngoài đường, nhưng mình gặp một bạn mới Nhi sẽ ôm mình nói hey what's up này kia như bên Mỹ đúng không? Ở bên Pháp họ đang kiểu này kia gì đó. Và Việt Nam không có chuyện đấy đâu, các bạn đừng bao giờ làm. It's so awkward. Tại vì ở đây người ta không có quen với kiểu chào hỏi là hey. Không bao giờ. Xong như về Việt Nam như kiểu muốn ôm người ta như kiểu and they're like okay, hi. Đừng có sờ người ta, đừng có sờ người ta, you know. No touching. Chào từ xa, hi. Yeah, giữ khoảng cách. Giữ khoảng cách ở Việt Nam. This is very important. Xong rồi cái gì nữa ở Việt Nam là it's like your culture shock. Dạ, ăn nói, đúng rồi. Ở bên Tây mình rất là kiểu thẳng thắn và rất là thoải mái cái chuyện ăn nói, kiểu nếu mà có gì mình sẽ nói thẳng luôn. Nhưng ở Việt Nam á mình không có thể thẳng thắn phải khéo, nhưng mà rất là kiểu cố gắng khéo luôn ấy. I don't know tại sao Trisha kiểu sống thật thoải mái và kiểu thẳng thắn như người Tây, không hiểu tại sao. Tại vì Trisha sống ở Việt Nam mà đúng không? Tại vì that's why I think, tại vì Trish như vậy á, cho nên là Trish thực ra không được lòng nhiều người. But it's just who I am. And I cannot fake it. I don't want to be fake. So just live straightforward. Bởi vậy Trish phải không được lòng nhiều người. You know? I don't know. Cái đấy là những cái gì, không ở Việt Nam có cái gì khác nữa nhỉ? Đồ ăn thì ngon này, đồ ăn thì Việt Nam là ngon nhất rồi, không? This is the best. Food in Vietnam is the best. Oh yeah, I love food. Mọi người biết cái khi mà Trish qua Mỹ, Trish nhớ nhất là gì? Trish nhớ nhất là xôi gà. Xôi gà hả? Mì Quảng. Xôi gà Hai Bà Trưng có một cái xôi gà đẹp ngon. So good. That place is like bomb. Kiểu nó một cái xe. Yeah, so bomb. Ở Hai Bà Trưng ấy. So bomb. Ở gần chợ Tân Định ấy. Yeah. Oh my god, that's so good. So bomb.
Có một bạn Nhi tặng Nhi cái này của Dior, Dior, cái này để đánh vào má của mình ấy. It's the bronzer. Cái bronzer mà nó hơi hồng hồng ấy. Yeah. Oh my god, từ lúc mà bạn ấy tặng Nhi dùng, bên Nhi không dùng người khác nữa, tại vì nó rất là nice. Nó hợp với cái tông da châu Á mình ấy. Yeah. Nó hơi kiểu, tại vì da mình hơi vàng vàng ấy. Yeah. Thì nó có tông cam và nâu, và nó rất là Natural. tự nhiên ấy. Yeah, Đẹp lắm. I really like it. Yeah, and I'm using my em xài cái Chanel Teint Soleil. It's like I've been using it for years, like non-stop. What is this also? Kiểu bronzer hay là gì? Bronzer, Ah. Chanel Teint Soleil. Cũng So đẹp. nice, so nice. Nó kiểu nó cho cái the most natural kind of bronze. That's nice. I Yeah, like how to mình làm thế nào để mình có hai mí thì Trisha dính cái mà eyelid tape. cái tape á, trông như thế nào? It is a tape. Đây này, trông như thế này này. It is a tape. It's like a tape, and then mình I think it's 50.000. xong mình dính vào đây này. She's Oh. gluing this tape on her eyelid to get the double lid. Yeah. Cho những tricksy những bạn mắt nhỏ hoặc là mắt mí lót like me. It's like lifesaver. See? Hai chị có thể chia sẻ vài bí quyết nếu đi du lịch ở nước ngoài được không? Thực ra thì Trish thấy khi mà đi du lịch nước ngoài á là mình good nhất thì vẫn sẽ biết local, đúng không? Có nghĩa là biết người ở đó thì người ta sẽ dắt mình đi những cái chỗ mà nó không bị du lịch quá. Đúng rồi, touristic quá. Yeah. Thì mình sẽ được đi ăn ở những chỗ ngon hơn, tại vì rõ ràng là đi tới đâu mà biết local thì cũng sẽ tốt hơn hết. Nhưng mà nếu không á thì mọi người sẽ phải nghiên cứu kỹ những chỗ mà mình đi, biết được thời tiết ở chỗ đó. Tại vì Trish đã đi rất là nhiều lần là đi vô những cái tháng bão, tháng mưa, xong mình không đi đâu được hết trơn á. Đúng rồi. Yeah, phải do like really Quan trọng nhất là thật sự là research. phải research thật sự là xem là thời tiết như thế nào. Yeah, Trish nghĩ là với những bạn mà không cần phải chụp hình quá nhiều á thì pack light. Yeah. Tại vì thực ra nếu có những chuyến du lịch mà không phải là work trip á, Trish không phải chụp hình nhiều á thì Trish sẽ pack rất nhẹ. Tại vì thực ra mọi người không muốn cầm, tại vì thực ra Trish đi chơi, Trish ở Airbnb rất là nhiều. Và nhiều khi Airbnb nó không có thang máy, nó không có gì hết thì mình phải chuẩn bị cho cái worst like situation. Phải vác vali lên Phải trên tầng vác lầu về. và everything. Thì thực ra Trish nghĩ là nếu không cần thiết thì quần áo mọi người có thể dùng một cái áo mix với nhiều cái quần. Hoặc là mọi người nghĩ những cái tips gì đó mà mọi người có thể pack một cách nhẹ nhàng hơn, chứ Đúng không phải rồi. là pack quá nhiều đồ hoặc là pack Mà quá mình- dư đồ. Đúng rồi, mình cũng có thể cần Yeah. 6 cái đôi sneaker, một cái đôi sneaker maybe is enough, you know. Yeah, một đôi để Thì- mix với nhiều đồ là được Đúng rồi, rồi. cái đấy mình phải check lại, đừng có mang nhiều quá. Và đôi khi mấy cả mình đi du lịch ấy thì mình cũng hay mua đồ nhiều nước ngoài ấy. Thì mình Thì vì thế mình cũng đừng nên mình mang đi quá nhiều để mình còn chỗ mình mua thêm đồ ấy. Cái này là cái câu hỏi cuối cùng mà Trisha và Nhi sẽ trả lời, và Nhi nghĩ câu hỏi này rất là nice. Advice for new content creators, how to take it full time. Là câu hỏi này tiếng Việt Nam ý nghĩa là có, nó dịch lại thì khó. She's not good at Vietnamese. Thì có lời khuyên nào cho content creators? What is that? Content creator, những người mà sáng Những tạo người sẽ làm content, làm kiểu Instagram, làm và Facebook. đúng rồi, nhưng mà Yeah. ra content như chúng mình ấy, chụp ảnh lên concept và này kia. Yeah. Và làm sao để coi cái nghề này là một cái nghề full time của mình luôn, một cái nghề kiểu toàn thời gian. Đúng rồi. Yeah. Thì là content creator, một trong cái cũng là một influencer blogger, cũng là một content creator, dạng content creator. Đối với Nhi, cái này là một cái nghệ thuật, nó cần rất là nhiều đam mê. Yeah. Tại vì cái nghề này nó không dễ và nó cũng rất là nhiều áp lực, thật sự rất là nhiều áp lực. Và đôi khi cái số tiền mình kiếm ra cũng không cao lắm, nhưng nếu mình thật sự yêu cái nghề này thì mình mới làm được nghề này, tại vì nó rất cực. Thì những người nào chỉ có muốn nổi tiếng thôi thì Nhi nghĩ là cái này là không phải là một cái nghề phù hợp. Nổi tiếng thì có khi mọi người nổi tiếng được với cả người khác, nhưng làm content creator ấy thì mình thật sự phải dành rất là nhiều thời gian. Rất là nhiều thời gian, đúng không? Mình phải có gu, mình phải yêu thích cái nghề này của mình, và mình phải biết là mình muốn cái gì, create content gì, đúng không? Mình muốn chia sẻ cái gì với mọi người. Tại vì thời buổi này ấy, cái mạng, cái social web nó rất là nhiều phát triển, rất là nhiều content trên đấy, rất là nhiều bài, nhiều viết, nhiều influencer. Thế mình phải làm thế nào để mình có thể stand out, mình khác biệt mọi người. Mình cũng phải có content để mình chia sẻ với mọi người, để mọi người thấy cái gì mình học hỏi được, đúng không? Thì đây Nhi nghĩ là thế. Đối với Trish thì thực ra điều này Trish nhận ra sau
rất là nhiều năm làm. Thực ra Trish bây giờ cũng chưa dám nói là mình thành công ở trong lĩnh vực này, nhưng mà đó là Trish bây giờ Trish bắt đầu nhận ra. Tại vì lúc đầu vào thì mình experience cho nên là mình không có kinh nghiệm gì hết. Nhưng mà rõ ràng là mọi người cần phải biết là cái đối tượng mà mình hướng đến là những người như thế nào, những sản phẩm mình sử dụng là những sản phẩm gì, và những đối tượng độc giả hoặc là khán giả nào người ta sẽ thích cái content mà mình chia sẻ, thì mọi người sẽ đánh trúng vào cái đối tượng khách hàng đó, một cái đối tượng độc giả đó. Thì cái mà Trish vẫn thấy là mình còn thiếu đó là sự chăm cái chuyện mà constantly ra content. Tại vì Trish vẫn thấy là ở Việt Nam cái chuyện ra content rất là khó. Thực ra nó khó hơn tại vì những cái location mình làm. Như Trish với chị Nhi là làm strictly là do Instagram, nó là một cái trang, là một cái portfolio, là một cái profile của tụi mình luôn, cho nên là cái chuyện mà tìm location ở Việt Nam rất là khó. Cái Instagram của mình sẽ nói rất nhiều về con người của mình, và cái mình phải làm sao để stand out, có nghĩa là khi người ta vào cái trang của mình, vào blog, vào Instagram, vào YouTube coi video của mình thì nó sẽ nói lên để có điều gì để động lại cho người ta. Cho nên là Trish nghĩ với những bạn like new content creators thì mọi người nên suy nghĩ rất nhiều về cái đó, và mọi người nên nghĩ mình là ai, mọi người nghĩ một cái hướng đi dài hơn. Rất nhiều mọi người nhìn content creators kiểu Instagram influencer, mọi người nghĩ là mọi người này đi đây đi đó đi kia rồi để được enjoy chỗ này chỗ nọ, nhưng thực sau cái câu chuyện đằng sau của mỗi content creator thì người ta phải bỏ rất là nhiều thời gian chút xám. Có nhiều khi là không ngủ luôn Nhi ơi nha, một ngày cũng không ngủ 5 tiếng. Cuộc sống nó kiểu mình nhiều việc lắm, mình muốn create content mà instant content. Instagram bắt mình phải một ngày có khi post 3-4 ảnh, Nhi phải ngày nào cũng phải chụp ảnh, Nhi phải chụp ảnh có khi 10 bộ một ngày. And this is like con Nhi làm, Nhi tạo ra cho mọi người để mọi người nhìn, you know, it's like something. It's gonna be a full-time job. Và nó rất là serious. Okay, that's it. Yeah, cảm ơn các bạn hôm nay đã theo dõi Trisha và Nhi. Và Nhi mong rằng các bạn hôm nay enjoy cái video này, và các bạn có câu hỏi gì nữa ở dưới thì just comment below. Down below. Và chị Nhi và Trish với chị Nhi quay xong cái này sẽ làm một video nữa. Another video is gonna on my channel. Gonna be a fashion video. It's gonna be a fashion video. Cũng là một video mọi người request rất là nhiều, so I'm gonna link it like somewhere up here. I don't know. Và yeah, that's it. And I hope you guys enjoy this video, and we'll see you guys in our next collaboration. Bye. So fun.